Xin chào mừng các bạn ở kênh YouTube của mình. Hôm nay YouTube về ngành điện tử nha các bạn. Hôm nay em sẽ chia sẻ với bạn cái bơm mình mới mua trên trang Lazada về nè. Tặng mình để nén phun sương. Thì bơm này là bơm dạng bơm có bê tông các bạn. Bơm nén ra sương. Thì mình mua ở thành phố nè, và số tiền là 117.000, ship thì 2.000 đồng tại vì có mã giảm giá. Rồi bơm tăng áp 12V nè, có rơ le tự ngắt ha, có rơ le tự ngắt. Rồi bây giờ mình sẽ khui cái bơm ra cho mình xem. Chuẩn bị thủ sẵn cái bình ắc quy này để mình thử cái bơm. Đây chính là cái bơm. Vô bọc gói lại. Rồi đây là cái chân nè, lắp vô 4 chân nè, rồi tét luôn. Chân này lắp vô đây đã bị tét. Nó nói gì nè mà cái chỗ này nó bị tét rồi nè, kệ đi, cái giờ đổi cũng có nữa. Chủ yếu cái bơm này hoạt động được rồi. Giờ mình đây là hai cực ha, âm dương. Đây là để cái mũi tên là chính là cái chiều nước có đi đó, là mũi tên đi hướng này, còn nước vô đường này mà ra đường này. Rồi bơm này điện áp là 12V, nhưng mà áp chạy định mức của nó 12V, nhưng mà có thể cấp 9V đến 14.4V. Bơm này chẳng chạy được. Dòng là 4.4A, lưu lượng là 4.5 lít trên phút. Lực là 6.53. 6.53 là tương ứng với 6 mét nước rưỡi, 6.5 mét nước trên cao đổ xuống. Cái rơ le tự ngắt nó nằm ở đây nè. Rồi bây giờ mình sẽ đây là nước vào. Đây là nước vào, nước ra nè, nó có nắp đậy lên nè các bạn. Cái này bơm này đã thử rồi nè nên nó có nước nè. Rồi bây giờ mình sẽ thử cái bơm này để nó chạy. Đây các quy thì đây là dấu cộng nè, đây dấu trừ thì đỏ cộng nè, ghim vô đó, ghim vô cái văng cái nắp này ra luôn. Ghim vô. Trước khi bán là nhà bán hàng bán thử hết rồi. Ok, bơm đã chạy nha các bạn. Thì bơm này á là để mình nói nguyên lý làm việc nè. Thì mình gắn cái ống vô đây để mình hút nước, và ống này để mình đi ra. Thì bơm này nó bơm nước mà ống mà các bạn không có đưa vô vòi nén á, không đưa vô cái bếp phun á thì nó chảy xìu à. Nhưng mà các bạn gắn bếp phun vô á là nó phun sương ra rất là mạnh.
nên là bơm này là nó không phải dạng bơm nước cho mình, mà mình nghĩ là bơm nước nha, không phải là dạng bơm nước mà cái này là bơm nén. Chứ các bạn thấy là khi các bạn ra móng nó lên nước, nó lên từ từ nó không có lên mạnh đâu, nhưng mà mình nén lại cho nó ra xương thì nó ra rất là mạnh. Nguyên lý bơm này là nó chạy bằng chức năng là nén. Rồi video mình chia sẻ cho bạn xem bao nhiêu ha. Bây giờ mình sẽ thay thế bơm này vô cái bình phun xịt thuốc của mình, nó bị hư bơm rồi. Đây là cái motor mình, cái máy bơm mình lắp vô cái bình xịt này các bạn, để mình thay cái motor trong bình này nè. Mình để gì cài cái motor cũ của nó hồi trước á, cái máy bơm nó cũ hồi trước là nó có cái 4 cái đế để lắp, mà cái máy bơm này mình vô nó mấy cái chân này, cái vị trí nó lại khác nè, mình để nó lúc lắc gì luôn, nhưng mà không sao, không có gì đâu. Thì mình thấy cái bình mình là đang để quay xuống thì cái máy bơm nó ngửa cái gì, nhưng mà lúc mình quẩy lúc mình để cái bình lật ngược lên á, thì cái máy bơm nó nằm đúng lại nha. Mặc dù giờ nó đang nằm ngược nhưng mà mình lật cái bình lên nó nằm đúng chiều á. Bên này là các quy và bên này là cái bình này mình mua lâu rồi, giờ mình chế, đa số mình chế lại nhiều. Quy bên đây là cái bộ điều tốc, còn bên đây là cái núm nè, bên này cái núm để chỉnh cái chạy cái bơm nè. Một chút mà mình đổ nước vô mình test thử cái bơm này nó phun mạnh lắm các bạn, test thử bơm này phun mạnh không đó. Thì chỉ đặt cái gì thay bơm này lâu lâu thay một lần, chừng nào nó chạy mà thấy nó yếu, mà cái máy nén trong này, cái hệ thống nén nó yếu rồi thì mình lấy ra ngoài mình xài, mình lấy cái motor mình xài cho cái khác, mà mình thay cái máy bơm này. Đây là cái bình nó quy. Bây giờ mình đời thử nè, đời thử cái bơm, mình dặn cái nút là máy bơm nó chạy nè. Máy bơm nó chạy đó, mà chưa có nước. Chút mình đổ nước vô rồi mình phun nó cho các bạn xem. Cái bơm này tỷ lệ nén nó cũng cao nè, nên là mình phải, nó nén ra xương nè, cái cần nè, nén ra xương cái cần phun thuốc nè, nhưng mà mình phải siết cái cổ dơi này cho chắc nha các bạn, cho nó nén lên chừng nó ruột trên đây ra đó. Trước cái này nó có cái mặt đồng hồ mà bây giờ mình dẹp rồi, mặt đồng hồ để hiển thị cái wall app á, dẹp rồi. Thôi bây giờ mình lắp cái nắp này lại, lắp cái nắp này lên đây lại, rồi mình đem ra ngoài, rồi mình đổ nước vô bình này mình thử, mình phun cho các bạn xem nha. Rồi để mình lắp cái nắp vô cái. Rồi bây giờ mình sẽ đem cái bình này ra ngoài kia, mình châm nước vô mình test cho bạn xem nè. Đây. Cái dồi này là cái dồi xịt rau rồi này kia nè, thuốc diệt sâu rồi nè, sâu ăn lá trồng rau các bạn. Cái bình này không có bằng ruộng được, bình này xịt yếu, xịt ruộng là phải xài máy, nó mạnh đó nhưng mà nó xịt mình yếu là do mình xịt ruộng rồi mình phải cần nhiều cái dầu này nè. Ruộng bạn biết ruộng xịt mênh mông mà phải cần nhiều bét, xịt có 6-7 bét, mà cái này mình 6-7 bét vô đây á, thì cái máy bơm này nó yếu lại, bởi mình xài cái máy 2 thì mới được. Còn cái này mà mình xài 1 bét gì mình chạy vô tư luôn, mạnh lắm. Thì bây giờ mình sẽ châm nước vô cái này, mình sẽ đợi máy mình sẽ chạy để phun mạnh cái máy bơm này mới nó mạnh không nghe bạn. Châm nước vô.
bạn thông cảm chỗ này nuôi yến nó ồn chút các bạn, nghe nó không được rõ, ồn. Rồi mình test nhiêu nước đây được rồi. Bây giờ mình sẽ đây nè, đây cái dồi nha bạn. Rồi mình sẽ để cái dồi qua đây. Rồi bây giờ mình sẽ đề máy luôn nè, đề chạy máy nè. Cái volume này á, là dặn lớn dặn nhỏ ha, dặn mạnh dặn nó có theo cái đồng tốc á, dặn mạnh thì nó phun mạnh. Rồi bây giờ mình sẽ dặn nè, mình chạy tốc độ vừa trước nè, đó nó đang ra từ từ nè. Cái này là mình chạy yếu mà nó ra gì rồi các bạn, thấy không? Nó yếu thôi nha, yếu rồi nó gan gì vậy đó. Rồi bây giờ mình sẽ hết tát luôn nè, chạy hết tát luôn này, hết tát nè, nè đó, giờ hết tát luôn nè các bạn, phun không các bạn nè, nghe cái âm thanh luôn á, nghe cái âm thanh nó phun luôn á, không? Là máy này ắc quy này chạy gì là ngon rồi. Rồi lỡ là mình phun cho hết cái đống nước đó luôn. Chút xíu hết trơn cái đống nước này rồi. Cái âm thanh nó tạo ra nè, nghe cái âm thanh. Rồi hết rồi đó bạn, hết rồi đó, hết nước rồi đó. Gần hết nước rồi đó. Thôi mình kết thúc video đây các bạn ơi, đó để mình phun cho hết luôn. Rồi các bạn xem video của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo mới nhất của mình nha các bạn.